Chào các bé, hôm nay chúng ta cùng học bài thơ về con vật nhé. Con mèo. Con mèo. Con mèo mà trèo cây cao, hỏi thăm chú chuột đi đâu vắng nhà. Chú chuột đi chợ đường xa, mua mắm mua muối dỗ cha con mèo. Con gà. Con gà. Cục ta, cục tác. Gà mẹ tìm mồi. Sáng sớm tinh mơ. Đến khi choạng tối. Gà con bé xíu. Tíu tít theo sau. Gà mẹ chở che. Không lo mưa nắng. Con thỏ. Con thỏ. Con thỏ, con thỏ. Chân nó nho nhỏ. Tai nó đo đỏ. Nó nằm trong cái giỏ. Em yêu nó quá chừng. Con thỏ, con thỏ. Chân nó nho nhỏ. Tai nó đo đỏ. Nó nằm trong cái giỏ. Em yêu nó quá chừng. Con voi. Con voi. Con voi. Con voi, cái voi đi trước, hai chân trước đi trước, hai chân sau đi sau, còn cái đuôi đi sau rốt. Tôi xin kể nốt, cái chuyện con voi. Con ong. Con ong. Con ong bé nhỏ chuyên cần. Mải mê bay khắp đồng gần, rừng xa. Ong đi tìm hút nhụy hoa. Về tìm mật ngọt thật là đáng khen. Con lợn. Con lợn. Ộp, ộp đằng sau nhà. Heo nhỏ mẹ mới mua. Đôi mắt ưa nhắm híp. Cái mõm dài khó ưa. Làm nũng như con nít. Nhưng được nết phàm ăn. Cái đuôi dài xoăn tít. Hay đi lại lăng xăng. Heo con thích tắm nắng. Sạch sẽ như trẻ con. Ăn nhiều và mau lớn. Yêu heo con nhiều hơn.